Khỏe thế. Luôn trong đổ điện chưa. vâng Xong cái này vâng xong hết rồi. Thằng chó con vừa thay cái quần này bên nhà bà ra vừa thay thế nó thay ở sân nữa đó, nó thay về sướng rồi. này là có hít gì thôi. Ôi trời mưa đi ra nào, lúc nắng lúc mưa.